Wow, những con thiên nga nó to chưa các bạn? Thiên nga tự do. Wow. Mình đi tới nơi xem là mấy cái em này em có sợ mình không ta ra. Em có bảo người hôm qua. Con thiên nga. Wow, nhiều dã man luôn. Và các bạn nhìn thiên nga. Wow. Oh. Nhìn mấy chú thiên nga này. Wow. To chưa? Wow, mấy cái chú này chú không có sợ ta. Thiên nga tự nhiên đấy. Thế là mùa đông nó đi đâu đâu ra. Ủa mấy cái con này mùa đông thì nó đi đâu? Mấy cái con này mùa đông nó đi đâu để sống? Hả? Con này nó có bay được xa. Ui dồi ôi, to chưa này. Bắt về, bắt làm tiết canh này. Con Nga. Thế mấy cái con này mùa đông nó đi đâu sống nhỉ? Mấy chú này chú đi bắt làm tiết canh được ấy này. To chưa này. Ăn những con lớn này. Wow. Không có đồ cho nó ăn nha. Ở đâu không mình quên không cầm đồ cho nó ăn toàn thiên nga đấy các bạn. Cái con thiên nga nó đuổi con kia nó đánh à? My God, sao lại đánh người ta? Ủa, nó đuổi cái con kia kìa. Bơi được, bơi nó bay. Nhưng mà tại sao lại đánh người ta? Nó đuổi cái con kia kìa. Bắt lạt. Lấy sức đè người ấy. Cậy mình to đi bắt lạt. Cái con vịt trời ngỗng trời à? Gớm thế. Làm gì mà gớm ấy. Bắt lạt cái con kia nó phải chạy đi này. Làm gì mà gớm dữ vậy ta? Qua một đôi thiên nga đằng kia nó nhiều dã man luôn các bạn, toàn thiên nga này. Đấy, thiên nga sát luôn mà nó có bay đâu. Đây là nó có cái này nó nối riêng, nó không cho người ta đi bộ ra mà. Cái này chỉ cho chim ngăn cái này Hay cho sóng nó đỡ đánh vào đây chứ sao? Toàn thiên nga to, wow, nhiều thế, dã man luôn. Đằng kia nữa kìa, nhiều quá trời luôn. Đấy, anh này đứng sát anh mà anh có bay đâu. Mình đứng sát anh mà anh có bay đâu. Đứng sát mấy chú thiên nga mà chú có bay đâu. Nhà đứng sát mấy chú thiên nga là chú chẳng bay. Thế mấy cái con nhỏ nhỏ là cái con gì á? Con này là con nhỏ nhỏ là con gì? Ồ. Wow. Nhìn đã nhỉ. Con này phải đến mười mấy ký, 20 ký, mấy chục ký. Con ngỗng. Hả? Thiên nga ở Việt Nam này nó phải to thế này mới gọi là thiên nga chứ. Trông đằng xa cảm tưởng như là cái trắng trắng giống như là kiểu cái xuồng giả hiểu không? Cái xuồng thiên nga. Ai ngờ nó to thế này. To dã man. Wow. Đẹp quá trời nhỉ. Wow, mấy em này em đứng. Mấy em này em đứng nguyên cho người ta chụp nhé. Hey. Dã man. Em này em đứng luôn cho người ta chụp. Wow, bầu trời trắng.
Đến tiếp à? Đây là Hải Âu. Hả? Cái kia là người ta làm để cho cái sóng nó đỡ đập vào trong này, để cho bơi cho nó đỡ ấy. Toàn thiên nga các bạn, màu trắng là toàn bộ thiên nga hết. Đâu? Ô quên, mình không đi sang cái đảo gì đây. Cái đảo riêng. Cái đảo riêng thì sao mình không sang đấy nhỉ? Xong còn rủ Hoan đi, cho Hoan đi chơi. Biết em này rủ Hoan đi thì sao tội. Xong tuần mình rủ Hoan đi sang cái đảo đấy chơi, sang cái đảo xe đảo. Rồi. Thiên nga. Quá trời luôn. Mấy chị người Trung Quốc đứng làm dáng để chụp hình. Đây là thiên nga tự nhiên chứ không phải là người ta nuôi nha các bạn. Nước hồ kiểu gì nó mát chị em. Đây là không phải là tự nuôi nha, mà đây này nó là tự nhiên. Ở Việt Nam là người ta nuôi ấy nhỉ, hay là tự nhiên? Việt Nam thiên nga có tự nhiên không hay là người ta cũng nuôi? Việt Nam mà thiên nga mà nuôi tự nhiên thì chắc là nó cho vào giỏ, nó cho về đánh tiết canh hết à? Về đánh tiết canh hết à? Đây là toàn bộ tự nhiên các bạn, thiên nga tự nhiên nha. Đến mùa đông thì người ta đi đâu mà sống thì mình không biết. Thiên nga là mùa đông thì đi đâu sống thì mình không biết nha. Mình không biết là đến mùa đông thì các bạn thiên nga trắng của mình đi đâu để sống thì mình không biết. Nhưng mà đây là toàn bộ tự nhiên, chứ nếu mà thiên nga này mà ở Việt Nam thì thôi rồi. Tự nhiên thế này cho mấy em này về trong lồi lỏng hay là lồi tiết canh hết. Đẹp quá trời. Ui, cái em bé này em quay. Con này đúng phải là Wow, đẹp thế nhỉ. Yeah. này trẻ con đến đây. So cool. Chờ nó buổi thứ hai nó về. Rồi tối thứ hai không về không ở nhà. Có ai không biết Nhật này hai. Chắc là không có xe. Đi về bớt. Cây này, cái cây nó cây mát bồ như có quả, giống cái lá chỗ quả. Cái cây nó gỗ ấy. Bê tông nó làm giả gỗ. Có cái bắn đấy. Từng mảng nữa thì dĩ nhiên bê tông nó phải bắn. Đây là cái đinh bắn á. Có đinh nhưng mà bê tông nó phải làm mảng bắn. Bê tông không bền. Nó có độ đàn hồi. Ra cái đảo thiên gì nhỉ?
lấy nữa, mai mốt rủ Hoan đi. Gói gimbal mà không mua mấy trăm rồi không thích xài. Ở đằng đây là bãi tắm à. Gia đình ngồi ở chỗ này mát à? Mát. Đồng 50 đồng một cái vé. Thì nhìn là không cho barbecue được vào nhé. Chỉ một câu. Ủa, cây là cây gì? Hướng dương gì mới biết teo teo. Hướng dương gì là cây gì ra xíu xíu. Giống như cảnh mà ăn bãi tắm nhỏ nhỏ này nhé. Đây giống đằng kia, chắc là đằng kia mới là đây lắm. Lạnh. Rất chuẩn.